Copy of a Ren in Saigon. Rồi khi mà bị khóa chip, các bạn thay một cái card chip bao gồm chip khác vào thì máy in nó sẽ ready trở lại nha các bạn. Thì các bạn sẽ vào trong cái phần cài đặt, các bạn thiết lập lại như trên cái hình của mình đây ha. Các bạn sẽ vào cái mục Supply Setting nè, các bạn chỉnh lại, kiểm tra lại cài đặt như thế này thì để tránh cái tình trạng là bị khóa chip nữa nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thao tác trên màn hình nha. Và bây giờ trong màn hình máy in, các bạn sẽ bấm vào nút OK, tìm tới cái menu Setup, bấm OK tiếp. Sau đó bạn di chuyển qua trái qua phải gì cũng được, tìm đến cái mục là Supply Setting. Rồi tại cái mục Supply Setting, các bạn sẽ bấm vào nút OK. Rồi cái mục đầu tiên là Plug Card Chip, các bạn bấm OK. Các bạn thấy vé kilo setting nó đang setup nè, các bạn sẽ bấm OK vào nha. Các bạn thấy đang được tích chọn vào chữ setup, các bạn bấm qua phải qua trái gì cũng được, tìm tới cái chữ là Continue và bấm OK. Đây, cái mục này rất quan trọng nha các bạn, vé kilo setting Continue nha. Rồi các bạn bấm quay trở ra, cũng trong cái menu là Plug Card Chip, các bạn bấm OK một lần nữa. Rồi bấm di chuyển qua cái mục là Close Trace Horn, các bạn bấm OK. Thì các bạn thấy nó đang số 8 nè, từ 1 đến 99 ha. Các bạn sẽ giảm xuống giá trị là 1, sau đó bấm OK. Rồi bấm quay trở ra một cái. Tiếp theo nó bạn bấm qua phải nè, Store Use Data, OK. On Supply ha, các bạn chọn là Not On Supply, bấm OK. Rồi di chuyển đến cái menu Card Chip Policy, OK. Các bạn chọn Off nha. Rồi quay trở ra Card Chip Rotation, OK, Off luôn. Rồi như vậy là xong các bạn. Các bạn lưu ý nha, ở cái mục Plug Card Chip nè, Vehicle Setting Continue nha, và cái mục Cloud Trace Horn là 1%. Rồi như vậy là được rồi các bạn. Bây giờ mình bấm mình in test nha. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu bạn thấy video hay hữu ích, tặng cho một like, share, subscribe và bật chuông nha. Bây giờ xin chào và xin hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Các bạn có thắc mắc gì có thể comment phía dưới video ha, mình sẽ hỗ trợ các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.